Xin chào cô bác anh chị. Hôm nay tôi sẽ trình bày với các bác anh chị một cái liệu trình xử lý các cái u vú. Thì thực ra là theo các cái nghiên cứu của các chuyên gia về ung thư vú thì có tới 98% là u lành. Thế nhưng mà vì cái sự hiểu biết về u nó không đến nơi đến chốn, cho nên nhiều khi ta cứ làm cho nó trở thành ác tính, tức là làm cho nó thành bệnh oan. Thực ra là ung thư thì nó cũng chỉ là từ các cái tế bào bình thường nó đào thải ra ngoài, nhưng mà trong quá trình đào thải nó không đào thải được, nó tắc nghẽn lại, thế rồi bị protein bọc kín lại, tạo ra sốc nhiệt, làm tăng axit nội sinh. Những cái này đều do ví dụ như là ta chế độ ăn uống ta bị tăng axit, giảm kiềm, hay là trong cơ thể chúng ta thì để cho kiềm nó phát sinh lên do dùng kháng sinh, nhất là ta chọc trích vào các cái u lành, tự nó diễn biến thành ung thư thôi. Chứ còn nếu bình thường ta để lành thì ta xử lý đi thì không được gì cả. Đó là như thế. Nên thực ra là nếu biết ra sớm thì ta xử lý rất đơn giản. Vì cái này nó tại sao lại cần phải quan tâm như vậy? Bởi vì theo các cái số liệu thống kê về ung thư thì tỷ lệ người trẻ Việt Nam hiện nay mắc ung thư vú ngày càng tăng, ngày càng nhiều những người mắc ung thư vú. Một thông tin đáng buồn, thống kê bệnh viện K ở bệnh viện ở Việt Nam, độ tuổi mắc ung thư vú không còn là 60, 65 tuổi mà đang dần trẻ hóa dần. Từ tuổi 20, nguy cơ ung thư vú có thể rình rập chị em bất cứ khi nào. Và hiện nay ung thư vú gần như đang đứng đầu ở như các bệnh ung thư mà phụ nữ hay gặp. Nó vẫn đứng trước cả ung thư trực tràng, rồi cổ tử cung, rồi phổi, dạ dày, buồng trứng, gan, tuyến giáp, bạch cầu, thì ung thư vú hiện nay đang đứng đầu. Năm 2018 thì nước ta có 160.671 ca ung thư mới, trong đó ung thư vú chiếm tỷ lệ 9,2%, với 15.229 ca mắc bệnh không chỉ phổ biến Việt Nam, ung thư vú còn phổ biến trên toàn thế giới. Tỷ lệ cứ 100 người dân thì có tới 43 người mắc ung thư vú, và tỷ lệ tử vong là 12,9 trên 100.000 người. Song con số này sẽ được cải thiện nếu như bệnh ung thư này được phát hiện sớm. Trên thực tế thì ung thư vú dần dần xuất hiện nhiều ở người trẻ. Ví dụ cụ thể là tại bệnh viện K Hà Nội, bệnh nhân Nguyễn Thị Ánh, Nam Định, mắc ung thư vú giai đoạn 4 đã di căn đến gan, được điều trị. Bệnh nhân Hồ Quỳnh Chi, sinh viên năm 2 trường đại học, cũng bị ung thư vú giai đoạn 2, đang điều trị được 6 tháng. Không chỉ có trường hợp của Ánh và Chi, theo thông tin chúng tôi thu thập được thì các bệnh viện tại Hà Nội thời điểm này đang điều trị cho nhiều bệnh nhân ung thư vú còn rất trẻ. Và đây là cái nguồn của một cái bài báo bệnh viện Phương Đông, bệnh viện Đa khoa, số ra ngày 14 tháng 2 năm 2019. Chỉ có một phương án khả quan nhất để phòng chống giảm nguy cơ mắc ung thư vú, đó là chị em phụ nữ phải theo dõi, phải quan tâm sát sao đến bầu ngực của mình. Bởi lẽ nếu để ý đến tình trạng vùng ngực của bản thân mình hàng ngày, sẽ dễ phát hiện ra những thay đổi bất thường mà bản chất ung thư vú được điều trị khỏi bệnh để phát triển sớm. Cho nên là tại sao người ta lại đặt cái quả vú sữa, người ta đặt cái quả đấy là người ta gọi là quả vú sữa. Bởi vì cái chị em nên nhớ rằng là cái quả vú sữa mà nếu như mà không nhào nặn thì ăn nó không ngon.
Và cái vú của chị em thì cũng không nên để dành, cũng phải nên lần mò tìm tòi xem có hạt, có nhân, có u ở trong đấy không, có những cái cục cứng ở trong đấy không, không nên để dành. Đấy. Theo ý kiến của rất nhiều bác sĩ là ung thư vú có những triệu chứng rõ ràng nên phụ nữ chúng ta dễ dàng phát hiện, sờ thấy được. Nếu phát hiện ở giai đoạn 1 thì tỷ lệ sống trên 5 năm là 100%. Tỷ lệ cao đối với loại ung thư còn lại, ung thư cổ tử cung 93%, ung thư trực tràng 88%. Các chuyên gia khuyến cáo rằng nếu phát hiện muộn, bệnh đã di căn, việc điều trị không mang lại hiệu quả cao. Chính vì vậy, chị em cần phải cập nhật kiến thức và cách kiểm tra, khám vú tại nhà, đồng thời nên khám sàng lọc ung thư vú định kỳ, giúp phòng chống và điều trị hiệu quả căn bệnh này. Hiện nay Bệnh viện Đa khoa Phương Đông là đơn vị y tế hàng đầu dịch vụ sàng lọc ung thư vú, khám và chẩn đoán chính xác đến u. Thì thực ra thì tôi cũng không trên cái quan điểm mà sức khỏe sắc đẹp không dùng thuốc, thì vẫn là cái quan điểm là cơ thể con người ta nó đã có đầy đủ hết các chức năng rồi, trong đó có cả chức năng chữa bệnh. Nếu ta phục hồi và khai thác được chức năng đó thì con người ta sẽ hết bệnh. Nên là hôm nay thực ra là như trong cái phạm vi nhỏ hẹp của cái chương trình này ấy, thì tôi cũng xin giới thiệu một cái phương pháp là xử lý các u vú. Ở đây thì thực sự thì là tôi có nhớ là có một cái trường hợp mà học trò của tôi ở như Lào Cai ấy, thì trước kia thì cô là bác sĩ của một cái bệnh viện cấp huyện trên Mường Khương ấy, thì cô đã từng bị mổ mất một bên vú rồi, một bên nữa thì cũng có nhân. Thế nhưng mà trong quá trình hướng dẫn làm kinh lạc thì chúng tôi có hướng dẫn luôn cái phương pháp giải quyết cái số u còn lại như bên vú bên kia. Thì học trò họ làm cho nhau thôi. Thì hiện nay là cái trường hợp như cái cô đấy, cô bác sĩ là cô không còn cái u nào nữa rồi. Đấy. Không còn một cái, tức là cái u vú bên kia trở lại bình thường, không phải mổ nữa. Còn trước kia thì cô bảo là, cô nói là tôi bị mổ oan bên kia, nó là chưa đến mức độ mổ, nhưng mà mổ xong thì coi như thế là bên kia nó phẳng lì như tờ A4 rồi. Thế thì sau này thì cái bên còn lại thì chúng tôi xử lý bằng cái phương pháp này. Và cũng có rất nhiều cái trường hợp là họ đang ở những cái dạng u lành thì chúng tôi xử lý được. Đấy, xử lý được hết, không đâu. Thì ở những cái phạm vi nhỏ hẹp này thì cũng xin trình bày cái phương án đơn giản này để chị em có thể tự mình, chị em có thể làm cho nhau. Bởi vì cái liệu trình này làm nó rất là đau, tự mình làm cho mình thì khó lắm, phải người nào thật can đảm thì mới làm được. Còn chủ yếu là chị em tự làm cho nhau để giải quyết bớt gánh nặng cho bệnh viện, và cũng như là đừng để nó quá muộn. Chứ nếu như mà để nó quá muộn thì đến khi đến viện là chọc chiếc vào sinh tiết rồi kiểm tra thì có thể nó lại phát triển từ lành thành ác chứ không phải không. Đấy, thứ nhất là cái tâm trạng lo lắng, rồi chị em về dùng kháng sinh vào nó lại tăng axit lên thì kiềm nó lại giảm đi, thì tự mình phá hủy tế bào của mình, và chính đó là cái phương tiện để tạo cho cái chuyển sang tế bào K và phát triển tế bào K mạnh. Đấy. Nên thành thử ra là nếu như ta xử lý ở những phương pháp đơn giản mà lại hiệu quả thì ta nên tận dụng. Đấy. Thế thì trước tiên đó là cấu tạo của vú thì nó chỉ đơn giản như này thôi, nhưng mà các cái dấu hiệu của nó, khi mà nó có dấu hiệu như này là chị em nắn vào là đã thấy nó cứng rồi, đã có hạt rồi, đã có nhân rồi. Đấy. Tự mình lần tìm được thôi, chứ không cần phải nhờ ai cả. Cái lần tìm để kiểm tra thì tự mình tìm được thôi. Thế thì cấu tạo của nó là vú thì được bọc bởi da, mỗi vú có một núm được bao bọc quanh bởi quầng vú. Quầng vú có màu hồng đến nâu sậm, có nhiều tuyến nhờn. Tuyến vú lớn hơn nằm trong vú tiết sữa, có nhiều thùy. Mỗi vú có từ 10 đến 20 ống dẫn sữa dẫn từ thùy đến núm vú, mỗi ống có lỗ thoát riêng. Phần lớn vú là mô liên kết, mô mỡ, chất béo.
và dây chằng coffer. Vú nằm trên ngực lớn và thường kéo dài từ đôi xương sườn thứ 2 tới đôi xương sườn thứ 6. Trong vị trí dãy phẫu học, 1/4 vú đi xéo lên đến nách, đến cuối nách. Một lớp mỏng mô vú kéo dài từ xương đòn trên đến đôi xương sườn thứ 7 hoặc thứ 8 phía dưới và từ giữa đến cơ lưng. Động mạch nuôi vú được chia ra từ động mạch ngực, động mạch ngực trong, động mạch ngực trước, động mạch ngực sau. Tĩnh mạch của vú chủ yếu là tĩnh mạch nách, nhưng một số đổ vào tĩnh mạch ngực trong và tĩnh mạch ngực. Vú được phân bố bởi nhánh thần kinh ra trước và sau thứ 4, thứ 6 của thần kinh sườn. Núm vú được đỡ bởi lớp da mỏng. Cả hai giới đều có một sự tập trung mạch máu và các đầu dây thần kinh trong núm vú. Khoảng 75% bạch huyết từ vú đi đến các hạch nách cùng bên. Phần còn lại được đi đến hạch nách, hạch ức tới vú bên kia, hoặc các hạch bạch huyết bụng, hạch nách, kể cả nhóm hạch ngực, hạch dưới vai, hạch cánh tay, tất cả đều đổ hạch bạch huyết vào trung tâm rồi tới hạch nách. Sự dẫn hạch bạch huyết ở vú có phần liên quan đến ung thư học. Vì các tế bào ung thư có thể thoát ra từ khối u và trở thành bệnh ung thư thông thường, rồi di căn đến các phần khác của cơ thể. Nguyên nhân gây các bệnh về vú có rất nhiều, nhưng đa phần là do các nguyên nhân sau. Thứ nhất là bệnh do mất sữa, chết, trầm cảm sau sinh, thường rơi vào tình trạng thái tâm lý bất ổn định, khiến tinh thần suy giảm trầm trọng, và điều này sẽ làm lượng sữa ngày càng ít dần. Dinh dưỡng không đầy đủ, việc ăn kiêng khem, ăn uống kiêng khem quá mức hoặc ăn uống quá khắc khổ sau sinh sẽ làm cho mẹ thiếu chất và không đủ dinh dưỡng đảm bảo nguồn sữa mẹ. Nghỉ ngơi không hợp lý. Để cái ăn uống hiện nay là ta rất là không chú ý đến cái vấn đề ăn uống, đặc biệt là trong cái nguồn nước của ta. Cái nguồn nước xử lý tinh khiết nó không còn kiềm với khoáng nữa, cho nên là không bổ sung được kiềm vào cơ thể, và gần như là ta không chú ý đến cái việc đến vấn đề nước. 60-65% cơ thể con người ta là nước, tức là chuyển hóa cũng nước, hấp thu cũng nước, đào thải cũng nước. Thế nhưng mà cái nguồn nước cho các mẹ dùng hiện nay là gần như là nguồn nước xử lý mới được tối đa là xử lý tinh khiết, chứ chưa có kiềm và khoáng. Thành thử ra là khi uống vào trong cơ thể hoặc là ăn vào trong cơ, dùng cái nước đấy để nấu canh, nấu cơm vào trong cơ thể, ăn vào trong cơ thể, thì tự dưng là làm cơ thể con người ta sẽ bị giảm kiềm, tăng axit. Và axit mà tăng mà kiềm mà giảm thì ung thư phát triển rất nhanh, bởi vì bản chất là tế bào ca nó rất thích axit, nhưng tế bào thường của ta rất cần kiềm. Tăng kiềm thì tế bào ung thư nó lại lui đi, nó lại chết đi, đào thải đi. Còn tăng axit thì tế bào thường của ta chết đi và tế bào ung thư lại phát triển. Đấy, cho nên là rất nhiều các mẹ là không chú ý đến các cái món ăn làm sao để tăng kiềm, không chú ý đến chế độ ăn uống để tăng kiềm, mà chỉ chú ý đến vấn đề là ăn kiêng khem theo truyền thống, rồi chẳng hạn là vào trong mạng tra, vào trong mạng để tra xem chế độ ăn kiêng ăn uống của các bà bầu, sau đó cái là ăn thôi, sinh nở thôi, chứ còn không tính, không nghĩ đến thế nào là kiềm, thế nào là axit. Đấy, rất nguy hiểm như vậy. Thế để kết hợp với các cái nguyên nhân kia nữa là dẫn đến là nó rất dễ bị u vú. Đầu tiên là u thường, u lành này đó. Thế thì cái chế độ nghỉ ngơi không hợp lý này, sau sinh cần phải nghỉ ngơi để tăng tốc độ phục hồi cơ thể, nhưng mà thường sau sinh thì các mẹ đang gặp nhiều khó khăn. Nếu không, cơ thể sẽ chóng rơi vào tình trạng mệt mỏi và suy yếu, khiến tuyến sữa hoạt động kém hiệu quả.
Thiếu kinh nghiệm nuôi con, số lần bú, cách vắt sữa dư và cách cho con bú cũng cần phải được thực hiện đúng quy chuẩn. Nếu thiếu kinh nghiệm, ít nhiều những điều này sẽ khiến cho sữa các mẹ ít dần và thậm chí mất hẳn. Thì ở trong các cái chương trình mà sức khỏe sắc đẹp không dùng thuốc này thì tôi đã có hẳn một cái video nói về cái cách mà để mà chăm các bé sau sinh. Đấy. Cách cho bú sau sinh là đã có rồi. Không thì mong rằng là sẽ tìm thấy trong cái kênh của tôi đấy, xong tự tìm. Cái nữa là sinh mổ. Cái nguyên nhân đó là sinh mổ. Mặc dù sinh mổ vẫn có thể nuôi con bằng sữa mẹ, nhưng việc tiết sữa ban đầu sẽ gặp khó khăn do tác dụng phụ của thuốc kháng sinh. Do cho bé bú sớm, khi bé bú bình sẽ quen với núm vú giả và bỏ bê sữa mẹ. Trong khi đó sữa mẹ muốn tiết nhiều và không bị tắc, cần phải cho bé mút bú liên tục. Đấy, thế được cái nguyên nhân nữa là do uống quá ít nước. Nước có thể giúp kích thích sữa mẹ tạo ra nhiều hơn, do đó nếu thiếu nước cũng dẫn đến việc cạn khô nguồn sữa mẹ. Sự mất sữa sẽ gây ra tốc độ lưu chuyển của tuyến sữa và các động tĩnh mạch vú không đều đặn, gây tắc nghẽn cục bộ, lâu ngày sinh ra viêm nhiễm. Đấy. Sau sinh, khi phụ nữ đang nuôi con nhỏ, nội tiết được trung ương thần kinh chỉ đạo việc thúc đẩy tăng tuyến sữa. Trong quá trình tiết sữa, các tia sữa và động mạch tĩnh mạch đang hoạt động nhịp nhàng, đồng bộ. Nhưng khi dừng tiết cai sữa, khi mà cai sữa thì các tuyến sữa thừa hoặc tuyến bã, chất thải sẽ đột ngột dừng lại. Lúc này nếu hệ thống kinh lạc nội tiết kém chủ động, các chất thải, chất nhờn, sữa thừa kia sẽ trở thành chất thải độc hại nằm lại trên đường kinh lạc hoặc là trên các động mạch tĩnh mạch để gây ra các chứng bệnh tắc nghẽn, viêm nhiễm. Thế rồi là cái nguyên nhân đó là do phẫu thuật thẩm mỹ và mặc áo không đúng cách. Hiện nay có rất nhiều chị em phụ nữ tìm các phương pháp phẫu thuật thẩm mỹ mà không hề biết đến tác hại của các phương pháp này. Tạo hóa đã sinh ra cơ thể người là bộ máy sinh học vô cùng hiện đại, nó đã có đầy đủ chức năng, trong đó có chức năng điều chỉnh hình thể. Cơ thể cao bao nhiêu được phép nặng bao nhiêu, số đo các vòng đều đã có sự mặc định, nhưng chúng ta quá gầy hoặc quá béo hoặc teo tóp chảy xệ là do rối loạn nội tiết mà sinh ra. Chẳng hạn rối loạn chức năng tỳ thì ngực nó sẽ chảy xệ xuống. Thế là chị em ta lại không đi điều chỉnh lại cái tỳ, không phục hồi lại chức năng tỳ, mà ta lại đi mổ để nâng ngực. Đấy, cái đấy là cái rất là nguy hiểm. Vậy mỗi khi các số đo cơ thể chúng ta không được như mong muốn, việc cần thiết chúng ta cần điều chỉnh ngay chức năng của lục phủ ngũ tạng để tự nó cân đối cơ thể. Nếu chúng ta dùng phương pháp phẫu thuật thì khác nào chữa ngọn. Trong khi đó, một đường dao kéo cắt đứt hàng triệu mao mạch. Sự cắt đứt mao mạch sẽ gây ra nhiều phản ứng phụ do việc dừng lưu thông các mao mạch đó. Số lượng máu tắc nghẽn này để lại sẽ thành độc tố gây viêm nhiễm. Mặt khác, các chất silicon hoặc các chất gọi là tế bào gốc, các chất gọi là collagen đưa vào trong bầu ngực hoàn toàn tự nhiên kia sẽ gây ra đưa vào trong bầu ngực sẽ gây ra vô số sự không phù hợp, các phản ứng phụ sinh ra. Đấy là cái phẫu thuật thẩm mỹ. Thế còn cái nguyên nhân nữa là do cái việc mặc thời trang không đúng cách. Như chúng ta đã biết, vùng vai và vùng nách có rất nhiều các đường kinh lạc, động mạch, tĩnh mạch dẫn qua nuôi vú và đào thải các chất thải từ vú đi. Thế nhưng vô tình khi mặc áo không đúng cách sẽ gây chèn ép các đường kinh lạc này, gây tắc nghẽn nghiêm trọng. Thế thì để giải quyết các vấn đề u này thì chúng tôi sẽ có những cái phương án như sau. Thì đầu tiên là ở đây là nó có cái quan điểm ở đây là kinh lạc thông suốt thì bách bệnh tiêu tan.
Vì như các vị đã biết là xung quanh cái bầu ngực của chị em ấy, từ vùng nách đến vùng ngực cho đến bên dưới ngực, bên dưới vú thì nó có rất nhiều động mạch, tĩnh mạch và có rất nhiều các cái đường kinh lạc để dẫn vào nuôi vú cũng như là việc đào thải. Thế thì cái huyệt mà đầu tiên trước khi làm ấy, thì cái huyệt đầu tiên là cái huyệt thần đạo này, nó ở những cái mõm gai của cái đốt xương sống số 5. Từ trên cái đại chùy này xuống ta cứ đếm 1 đốt, 2 đốt, 3 đốt, đốt thứ 5 ở đằng sau lưng này. Xong rồi day cái mõm gai đó, ấn day xuôi 5 vòng, ngược 5 vòng và ấn 5 cái. Mỗi lần ấn thì đến 1, 2, 3 xong rồi thả ra 5 cái như thế. Xong rồi quay ra thì bắt đầu tiến hành là để chị em nằm xuống giường, nằm ngửa ra. Thì toàn bộ khu vực này là yêu cầu là phải day hết toàn bộ. Nhất là hai bên nách này. Hai bên nách này có thể là day ra tận đằng sau lưng. Đây. Kể ra thì tốt hơn hết là cho các cái tốt hơn hết là cho các rượu gừng cho vào trước đi, xoa khắp hết vào trước này cho nó mềm cơ này. Đấy này. Nó mềm cơ này. Xong day hai bên nách này trước này. Hay là hai bên nách này, day trước. Day trước xong bắt đầu day hết toàn bộ khu vực này. Những chỗ nào sờ thấy nó lật sật là cái day hết toàn bộ đây. Day từ ngoài day vào trong, day hết cả cái rãnh ngực này nữa, day hết toàn bộ. Xong nó day vào trong bầu ngực, day hết. Chỉ chừa mỗi cái đầu ti lại thôi, còn day hết toàn bộ. Đấy, day hết toàn bộ đây. Day hết toàn bộ đây xong rồi thì bắt đầu chị em cho cái dầu trơn. Dầu trơn thì ở đây tôi khuyến cáo là nên dùng dầu dừa tự nấu lấy thôi, đừng có dùng các cái loại dầu massage kia có cái chất bảo quản và cái chất phụ gia vào, nó ngấm vào trong cơ thể đang tắc nghẽn, nó không có tốt. Dầu dừa nấu lấy, người Việt Nam ta dùng dầu dừa với rượu gừng tự mình làm lấy, không có chất bảo quản, không có chất phụ gia, là lành tính nhất và phù hợp nhất với cái người cái vùng nhiệt đới này. Thì sau khi day hết rồi thì cho dầu dừa vào, bắt đầu đẩy. Thì khi nãy là day từ ngoài day vào, còn bây giờ lại tìm cách nào mà đẩy từ trong đẩy ra. Đấy, theo cái cách là ta đẩy theo cái kiểu là các vị nhớ là các vị hình dung là đẩy theo cái phương án là như kiểu người gọt vỏ táo, tức là đẩy dần từ trong ra, đẩy dần gạt từ trong đẩy ra, để cho mục đích là gì? Để cho nó đẩy các cái tắc nghẽn thông đi, cho nó chuyển đi, nó thông đi. Đấy, mục đích là đẩy. Cái này thì thực ra là có gần như là các lớp thì lớp nào chúng tôi cũng phải hướng dẫn trực tiếp cái cách làm, cái cách đẩy thì chị em làm. Sau đó sau khi đẩy xong rồi ấy, mà trước khi day ấn huyệt và trước khi day ở trên ngực thì có một cái việc là chị em nên làm trước, đó là dùng cái cây này thì nơi thì gọi là bồ công anh, có nơi thì gọi là cây rau mét. Đặc biệt là những vùng như là Lào Cai, Yên Bái, tôi đi dạy trên đấy tôi thấy là rất là nhiều, hai bên đường bà con trồng rất nhiều. Thế gì mỗi một lần làm như vậy thì dùng cái cây này rửa sạch đi, rửa sạch. Nhưng nếu như bà con mà cái nơi mà có chỗ nào mà có cái máy ozone mà xử lý được thì tốt, bởi vì trong đất bây giờ nó có rất nhiều cái độc tố chứ không phải cái bình thường đâu. Xử lý được ozone thì tốt, còn không nữa thì ngâm qua nước gạo tươi, hoặc là ngâm qua than hoạt tính, hoặc ngâm qua nước muối loãng đi. Đấy, xong đó cái là đem vào xay càng mịn càng tốt, xong chắt lấy nước trước khi day nhá, trước khi day là xay đi xong chắt lấy nước. Thì một cái cốc nước cái nước bồ công anh này ta để vào một cái bát, ta đổ nước nóng vào đấy, ủ cho nó nóng ấm cái cốc nước lên. Còn cái cốc mà đựng cái bã kia ta cũng để vào một cái bát nước nóng, ta ủ lên. Xong là ta vào ta day xong thì đến khi day xong rồi ấy, thì cho cái người bệnh đấy uống cái cốc nước đã ủ nóng kia rồi,
và sau đó lại cho người ta nằm xuống, cho người ta nằm xuống thì bắt đầu là đắp lên xung quanh, đắp lên cả khu vực này. Riêng đắp lên trên đây thì nó rất là khó, người nào mà ngực mà nở thì đắp nó rất khó, cho nên là để gấp cái giấy bản, cái giấy vệ sinh ấy, giấy vệ sinh từ nách này cho người ta kẹp lại, xong đắp cái bã của nó từ bên này đắp lên đến đâu thì lấy giấy bản phủ lên đến đó, phủ lên đến nửa, đến giữa này thì phủ lại, xong bên này lại cũng cho kẹp cái giấy vệ sinh đấy, cái đầu giấy vệ sinh đấy, xong đắp từ bên này đắp sang, dưới cũng thấy mà trên cũng thấy. Thế xong khi mà hai bên là đắp được cả như thế rồi thì phủ tiếp lại 2 lớp giấy vệ sinh nữa. Thì cái giấy vệ sinh này sau khi nó rất mỏng, mà sau khi nó ngấm nước vào thì nó tự giữ lại nhau, và để cho người ta nằm tầm khoảng 20 phút, sau đó gỡ đi và lau sạch đi. Thì thường thì tôi thấy là kể cả có như ngoài chỗ thành phố Lào Cai có bà cụ 75 tuổi rồi, nhưng mà mấy người học trò của tôi họ cũng là bác sĩ, họ về hưu đấy, họ làm cho người ta, họ học xong thì họ làm cho người ta. Thì tôi thấy là tôi khuyên là làm 12 lần, thế nhưng mà tôi thấy mới làm có 7 lần thôi là họ đã hết sạch cả cái u như quả bưởi con đấy, nhưng mà hết sạch, không còn gì cả, để hết sạch luôn đấy. Thì trong quá trình dạy làm kinh lạc để chữa các cái bệnh, tất cả các bệnh khác không dùng thuốc, thì tôi giới thiệu luôn cái chương trình làm cái u vú này. Và đến cái video sau thì tôi sẽ giới thiệu về một cái tế nhị hơn một chút, đó là cái liệu trình làm u tử cung và cái liệu trình mãn dục nam sớm, cũng như là cái liệu trình tiền liệt tuyến, chống cái bệnh tiền liệt tuyến của nam giới. Và nói chung là cái bệnh mà mãn dục nam sớm của anh em là cái trên bảo dưới không nghe đấy. Thì anh chị em đăng ký kênh đi, xong rồi sau đến cái phần đấy thì tôi làm được thì tự kênh YouTube nó sẽ báo cho biết. Rồi chị em vợ chồng tự làm cho nhau thôi, không phải đi đến đâu làm cả. Đấy. Cách tốt nhất là tự nhà mình làm cho nhà mình, bởi vì những cái vị trí nó tế nhị như vậy thì vợ chồng làm cho nhau là tốt nhất. Đấy, thì mong rằng là cô bác anh chị sẽ cố gắng là làm tốt được. Thì đến các cái lần sau thì tôi sẽ giới thiệu về các cái này. Thì có cái gì đấy thắc mắc thì cô bác anh chị cứ nhắn tin vào trong Zalo Facebook của tôi sẽ trả lời. Hoặc là xem là, bởi vì là tôi thì trước này tôi thấy là các cái lớp toàn họ cứ tổ chức được người thì họ mời tôi đến dạy, thì tôi đến tận nhà tôi dạy thôi, cho nên tôi chả bao giờ tổ chức lớp cả, tự mọi người tổ chức lấy. Cho nên là cô bác anh chị mà muốn học trực tiếp, kể cả chữa các cái bệnh khác hay phục hồi chức năng của lục phủ ngũ tạng về tim, thận, phổi, tỳ vị, để cho nó lui bệnh tật đi, để cho nó tự chữa bệnh, thì liên hệ. Sau đó cái thì sẽ có các cái lớp, các cái địa phương mà có cái lớp thì tôi sẽ ghép vào đấy cho. Tôi bảo liên hệ với các cái người họ tổ chức lớp, rồi tôi đến tôi sẽ trao đổi, hướng dẫn cho. Thì ông tổ Ngài Nhi, như các cái video trước tôi đã nói rồi, ông tổ Ngài Nhi là cụ Hải Thượng Lãn Ông Lê Hữu Trác. Cụ nói là dùng thuốc để chữa bệnh là hạ sách, còn không dùng thuốc để mà chữa khỏi được bệnh, chăm sóc được sức khỏe mới là thượng sách. Thế thì ta là con cháu của cụ, không có lý do gì ta cứ phải giữ một cái quan điểm là cơm phải 3 bát, thuốc 3 thang, phải không ạ? Đấy. Thì nếu như mà ta mà chủ động mà không phải dùng thuốc được, mà ta phục hồi được sức khỏe, phục hồi được chức năng của lục phủ ngũ tạng, thì tôi nghĩ là tốt quá đấy chứ, không có việc gì mà phải báo thù cả. Đấy. Tất nhiên là quan điểm này đưa ra sẽ có nhiều tranh cãi, có nhiều người cho rằng là bốc phét. Thế nhưng mà cái này thì thực sự là tôi rất may mắn là tôi đã có dịp để chữa bệnh cho những cái người mà giáo sư, mà hiệu trưởng của những cái trường đại học danh tiếng, hay là những cái người mà cục trưởng của một cái cục mà đang của chính phủ Việt Nam mà đang đương chức, chứ không phải là bốc phét được. Nói đấy.
cho nên là cũng một số người ấu trĩ thì có thể nói là bốc phét thôi, không sao cả. Tôi cũng không mỗi người có quyền độc lập riêng, có mỗi người có một cái nhận thức riêng, có người có lựa chọn cái cách sống, lựa chọn cái cách chăm sóc sức khỏe cho bản thân mình, chứ cũng không nhất thiết là người khác phải ủng hộ mình. Cái điều đó không quan trọng, tất nhiên là việc tôi nhiệt tình, tôi trao đổi, tôi hướng dẫn thì tôi cứ làm, còn phúc của mỗi người nhận được hay không đấy là quyền của mỗi người, và cái phúc của mỗi người dày hay mỏng mà thôi. Đấy, chúc cô bác anh chị mạnh khỏe.